Chào mừng toàn thể quý vị và các bạn đã quay trở lại với bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Ngay sau đây sẽ là những tin tức nổi bật trong tuần. Mở đầu sẽ là bản tin chăn nuôi quốc tế. Khủng hoảng giá trứng gà tại nhiều quốc gia trên thế giới. Sau khi lắng xuống trong hầu hết giai đoạn 2023, sự bùng phát trở lại gần đây của cúm gia cầm tại các cơ sở chăn nuôi trên khắp nước Mỹ, Nhật Bản và các quốc gia khác đã khiến giá trứng tăng vọt. Dịch cúm gia cầm đang đẩy giá trứng lên cao trở lại. Loại virus cực kỳ dễ lây lan và gây tử vong ở các loại gia cầm đã được phát hiện ở nhiều cơ sở chăn nuôi tại Mỹ, Nhật Bản và một số quốc gia khác trên thế giới. Theo dữ liệu từ Bộ Nông nghiệp Mỹ, trong hơn 30 ngày qua, hơn 8 triệu gia cầm nuôi thương mại tại Mỹ vẫn bị nhiễm bệnh. Một chục quả trứng loại A lớn hiện có giá khoảng 2,41 USD, khoảng hơn 62.000 đồng ở Mỹ, tăng hơn 10% kể từ đầu năm đến nay. Tại Nhật Bản, các trường hợp cúm gia cầm cũng đã được báo cáo tại các trang trại gia cầm ở nhiều tỉnh, lây nhiễm cho hàng trăm nghìn con gà mái. Đất nước này đã ghi nhận giá trứng gà cỡ trung bình tăng từ 179 Yên trên kg, xấp xỉ 30.000 đồng, vào đầu năm lên khoảng 218 Yên trên kg, xấp xỉ 36.000 đồng. Tính đến ngày 17 tháng 4, tương đương hơn 20%. Hiện nay như Mexico và Indonesia, giá trứng tăng cao là vì một lý do khác. Như trường hợp ở Mexico, truyền thông địa phương cho biết, thời tiết nắng nóng đã khiến nhiều con gà mái chết vì say nắng. Tại Indonesia, nước sản xuất trứng lớn thứ hai thế giới, giá trứng gà thuần chủng cũng tăng hơn 10% kể từ đầu năm, theo dữ liệu từ Cơ quan Lương thực Quốc gia của nước này. Tất cả những vấn đề và nguy cơ nêu trên, như dịch bệnh, điều kiện thời tiết, đã khiến người dân trên khắp thế giới phải tìm cách để đối phó với tình hình giá trứng tăng cao. Trung Quốc, giá lợn giảm 1,3% so với tháng trước vào giữa tháng 4. Theo Cục Thống kê Quốc gia, theo dõi giá thị trường của 50 loại phương tiện sản xuất quan trọng thuộc 9 chủng loại trong lĩnh vực lưu thông toàn quốc, so với giữa tháng 4 năm 2024 và đầu tháng 4, giá 30 sản phẩm tăng và 16 sản phẩm giảm. Trong số đó, giá lợn sống là 15,1 nhân dân tệ trên kg, giảm 1,3% so với tháng trước. Các công ty chăn nuôi lợn hàng đầu Trung Quốc vẫn đang mở rộng quy mô đàn. Nếu giá lợn tăng mạnh trong thời gian tới, sẽ đạt được mục tiêu mở rộng sản xuất. Suy nghĩ chung của công ty trong ngành chăn nuôi lợn vào năm 2024 là giảm chi phí, nâng cao chất lượng, điều chỉnh cơ cấu và ổn định quy mô. Việc nghỉ ngơi tạm thời cũng là để chạy ổn định hơn và lâu dài hơn trong tương lai. Hiện tại, các trang trại chăn nuôi và trang trại tự chăn nuôi của công ty có năng lực sản xuất tương đối đủ và đội ngũ ổn định. Nếu dự báo lợn có dư địa tăng trưởng lớn trong thời gian tới, công ty sẽ mở rộng sản xuất thông qua các phương thức bổ sung linh hoạt, lợn nái, lợn con. Tiếp theo chương trình sẽ là tin tức nổi bật trong nước tuần qua. Thành phố Hồ Chí Minh có thể thí điểm gắn chip trên chó mèo. Tại cuộc họp báo định kỳ về tình hình kinh tế xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, chiều ngày 25 tháng 4, ông Nguyễn Văn Dũng, trưởng phòng chăn nuôi dịch tễ Chi cục Chăn nuôi và Thú y, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh đã có những chia sẻ xung quanh đề tài gắn chip chó mèo. Theo đó, Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn có tờ trình về việc đề nghị xây dựng quy định tạm thời về quản lý nuôi chó mèo, trình Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố để xin chủ trương. Trong đó có nội dung khuyến khích việc gắn chip nhằm thuận tiện trong việc quản lý, truy xuất các thông tin liên quan như chủ vật nuôi, lịch sử tiêm phòng, giống, v.v. Nếu quy định tạm thời này được Ủy ban nhân dân thành phố thông qua, Chi cục Chăn nuôi và Thú y sẽ tham mưu Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn triển khai thí điểm tại một số khu vực nhất định trong nội thành. Sau đó đánh giá về hiệu quả và khuyến khích các hộ nuôi chó mèo trên địa bàn thành phố gắn chip, đặc biệt là các hộ nuôi chó mèo cảnh có giá trị. Chống khai thác thủy sản bất hợp pháp để phát triển nghề cá. Chỉ một thời gian ngắn nữa, đoàn thanh tra của Ủy ban châu Âu EC sẽ sang thanh tra lần thứ 5 về kết quả chống khai thác IUU của Việt Nam. Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh, việc chống khai thác IUU là điều kiện cần chúng ta phải vượt qua và để trong thời gian tới sản phẩm thủy sản của Việt Nam có thị trường tốt hơn ở châu Âu. Chống khai thác IUU là con đường ngắn, sau đó còn rất nhiều việc phải làm vì nguồn lợi thủy sản cho thế hệ mai sau. Nếu chúng ta không nghĩ đến con đường dài thì chính chúng ta đang làm cho nguồn lợi thủy sản ngày càng nghèo nàn. Do đó, chủ trương của chính phủ là giảm khai thác, tăng nuôi trồng và bảo tồn biển. Đó mới chính là con đường dài của chúng ta. Hơn 200 doanh nghiệp trên thế giới đến Việt Nam để tham dự Index Việt Nam 2024. Triển lãm diễn ra từ ngày 29 đến ngày 31 tháng 5 năm 2024 tại thành phố Hồ Chí Minh. Đây là sự kiện đầu ngành mang đến bức tranh toàn cảnh trong lĩnh vực chăn nuôi tại Việt Nam do Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn tổ chức. Đây cũng là cơ hội lớn để doanh nghiệp, địa phương, những người chăn nuôi tiếp cận với thông tin, kỹ thuật, công nghệ mới của thế giới.
Dự kiến sẽ có khoảng hơn 200 doanh nghiệp từ Mỹ, Pháp, Trung Quốc, Đức, v.v. sẽ giới thiệu hàng loạt các sản phẩm, công nghệ mới trong chăn nuôi, thủy sản và chế biến sản phẩm ở triển lãm quốc tế lần này. Ông lớn Vingroup lấn sân sang mảng chăn nuôi. Đại hội cổ đông Vingroup đã thông qua việc bổ sung thêm 5 ngành nghề kinh doanh, trong đó có chăn nuôi. Sáng ngày 25 tháng 4, tập đoàn Vingroup đã tổ chức thành công Đại hội đồng cổ đông thường niên năm 2024. Đại hội đã thông qua các tờ trình được công bố trong tài liệu gửi tới cổ đông trước đó. Đại hội năm nay, ngoài các tờ trình thông thường, Vingroup còn trình cổ đông thông qua bổ sung ngành nghề đăng ký kinh doanh. Có 5 mã ngành được bổ sung thêm, trong đó có hoạt động của vườn bách thảo, bách thú, khu bảo tồn thiên nhiên, hoạt động thể thao khai thác, giáo dục thể thao, giải trí, cho thuê đồ dùng cá nhân gia đình khác và đặc biệt có thêm ngành nghề dịch vụ chăn nuôi, trừ chăn nuôi gây giống động vật hoang dã quý hiếm. Tuy vậy, ông Phạm Nhật Vượng chia sẻ thực tế, ngành nghề chăn nuôi này do tập đoàn đang có trường đua ngựa và ngành nghề này đăng ký để phục vụ việc chăn nuôi ngựa. Hướng xử lý đối với hơn 1.600 kg bột, thịt, xương, thức ăn gia súc tại cảng. Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất các phương án xử lý đối với các container chứa bột thịt, bột xương, thức ăn chăn nuôi đang được lưu trữ tại địa bàn quản lý của đơn vị. Theo đó, trường hợp người vận chuyển, người nhận hàng có yêu cầu xuất trả cho người gửi hàng thì giải quyết thủ tục xuất trả hàng theo quy định nhằm giải phóng mặt bằng bãi cảng để doanh nghiệp tiếp tục khai thác cảng. Trường hợp người nhận hàng là một trong 12 doanh nghiệp đã bị khởi tố hình sự, người đại diện theo pháp luật bị tạm giữ, cơ quan điều tra thu giữ con dấu, tiếp tục thực hiện theo ý kiến của cơ quan cảnh sát điều tra, công an Thành phố Hồ Chí Minh. Đối với những lô hàng đã được 12 doanh nghiệp tiếp nhận, mở tờ khai hải quan và đang chờ thủ tục khác để thông quan cho lô hàng. Về việc giải quyết thủ tục tái xuất, khai bổ sung, manifest đối với các lô hàng khác không thuộc phạm vi điều tra của cơ quan cảnh sát điều tra, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất thực hiện theo quy định tại Luật Hải quan năm 2014, Nghị định số 08/2015 ND-CP ngày 21 tháng 1 năm 2015 được sửa đổi bổ sung tại Nghị định số 59/2018 ND-CP ngày 20 tháng 4 năm 2018 của Chính phủ và các văn bản hướng dẫn có liên quan của Tổng cục Hải quan. Chấp nhận cho người vận chuyển, người nhận hàng có yêu cầu xuất trả hàng hóa qua nước thứ ba để tạo điều kiện giảm thiểu thiệt hại cho doanh nghiệp và giải phóng năng lực kinh doanh cho cảng Cát Lái, cảng SPITC. Tin tức vừa rồi đã khép lại bản tin chăn nuôi tổng hợp cuối tuần của kênh Dr. Vet cùng chăn nuôi Việt Nam phát triển. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại!